em nhá. Anh với bác lên đây có việc gì hả? Hai con. Thì em với con ấy, chúng khác ở đây với lại chỗ anh Khuất nữa. Giờ có mỗi hai mẹ con thì ở đây thì cũng nguy hiểm lắm. Anh mà xuống đây để xem nào, bảo em với con đi trên nhà anh ở một thời gian. Tại vì em đi ở đấy thì em cũng sợ là chị Thảo sẽ nghĩ là em thích anh hay là có ý gì đấy với anh. Nên là em cũng ngại việc đấy, với cả chỗ của anh Tiến với lại người yêu anh Tiến nữa. Lâu lâu anh Tiến với người yêu anh Tiến lại lên đấy gây sự. Nên là em thấy phiền lắm. Nên là thôi, em chắc vẫn ở đây thôi anh ạ. Bây giờ em ở đây thì cũng bất tiện lắm. Thôi hay là em theo anh về trên nhà anh ấy ở đi. Chứ bà lúc nào ấy, lúc nào em đi làm ấy thì em có thể để con cho mẹ anh trông rồi em đi làm. Chắc là hết đồ rồi bác ạ. Bác đóng cửa giúp cháu với nhé. Vâng. Cháu cứ ở với bác thôi, không phải lo đâu. Bây giờ đấy con trai ở dưới trời đâu. Sao đây được? Làm được bao nhiêu việc mà bây giờ cái tạo còn định bỏ cái tạo đi với mình thì bóc cái mang, nhưng mà mình làm cái việc quay đi quay về không biết đi đâu à, lại đi đâu à, không thấy bà bảo câu nào đâu, đi đâu mà không bảo chứ. Mình đi bóc mang thì hai người thì cùng nhau đi bóc, nhưng mà giờ không biết đi đâu. Cứ ở nhà trời mưa thì mình ở nhà thì nó lại suốt ngày ở nhà thôi, có đi làm gì đâu. Hay trời nắng thì bảo đừng đi làm, thế lại một lúc ấy, lại bảo ra ngoài rồi, chắc là không chịu đi làm nữa rồi, trốn đi đâu. Cứ đến ngày bảo đi làm là tìm tiền thế lại đi rồi. Lúc trời mưa trời mưa ở nhà ở không thì suốt ngày là ngủ đây thật. Thua lúc nào á cứ trời mưa ấy thì lại ngủ lắm cả vào. Bây giờ cứ trời nắng thì bảo đi làm, thế là chạy ra ngoài rồi, thế này chắc không chịu được rồi. Ra lúc nào đấy mới kiếm được tiền đủ cho con trai như này. Nó cứ ở như thế thì nó còn ở đây nhiều, còn mệt với nó ấy. Mình thì mình còn đi kiếm còn dễ nhá. Mình nghĩ về nó còn bảo đi hộ làm mình kiếm cho con trai, không bảo đi làm thì nó còn lại ngủ suốt. Bảo đi làm một phát nó dậy về nó lại đi rồi. Đau đầu quá. Giờ mình làm cái gì chắc còn một tí phân lấy đi cho dưa. Cứ ở như thế cũng không được. Có cái phần dừa nó thiếu phần lắm. Rồi lấy cái xô về đổ ra. Có con trai có về, nếu con trai về phải thi vào con trai mới được, không thì cái thảo cứ xuống này thế này chắc không kiếm được tiền đâu.
có phần rồi. Lúc này đẹp thật đấy, mà cho phân vào. Mình còn đây sợ mấy con gà nó vào nó cắn thôi, đó lắm. Không nhận đẹp. Lúc mình không ở đây mình cũng thấy lo, lúc đi làm việc suốt nó phải đi làm. Cái phần này cho phải cẩn thận nó tí, cho nó phải cách gốc ra, không thì cho vào nó héo luôn, khó lắm. Cơm xong tưới nước vào, quần áo này phải tưới không vào. Mày làm gì ạ? Con trai về ra, để cho tí phân rau ấy. Rau á? Cho phân dưa gì? Dưa ấy. Nó thiếu phân rồi. Được rồi, con trai về rồi. Dạ. Mấy con trai mới được. Không thì cái Thảo ấy không chỉ đi kiếm tiền đâu. Thì trả cho con trai đâu, suốt ngày mới đi. Rồi. Cho phân xong đó. Trúng mồm nó ấy. Hôm qua thì còn nói bảo tương lai của con dâu, tương lai của con trai chứ, vợ của tương lai của con trai chứ. Làm thì cũng chịu làm, mà còn nói câu này bực thật. Còn nói thế, nói cho mọi người bực lắm đấy. Suốt ngày mà đi thế về hộ. Trùng mấy quả dưa ai xem sai mình còn chưa kịp, đã đi moi trước rồi mà làm nó có làm đâu. Đây trước đây trồng ấy. Con dưa con chưa chín mấy chưa để đến lại vạt hả? Mình còn làm khổ thế này mà còn chưa được ăn, nó không thể ăn trước rồi. Nó giúp làm người ăn nhanh cái gì.
Thảo đến đâu hôm nay cũng nhẹ nhàng mà con làm những cái bạn ở nhà có gì hộ mẹ mình đi làm việc mà. Mẹ xong chưa? Thảo đâu? Mày cứ đừng bảo con như này. Cái này cứ đến lúc làm việc nó đi đâu rồi? Đâu rồi? Biết được, bảo tôi ra ngoài một tí này cứ đang nói mày nói chuyện làm việc xong là quay về thì thấy nó đâu. Dạ. Còn ạ, cái tàu cứ như thế này không được đâu. Cứ có ngày đi làm việc thì nó lại đi rồi. Đi còn không bảo chứ đi đâu không được cũng không bảo. Thôi, tốt nhất bây giờ con đấy, cứ nó về ấy, thì con phải nói cho nó một chuẩn nó mới được. Không thì cứ như thế không được đâu. Nó không bao giờ làm được kiếm được tiền để trả cho con đâu. Thôi được rồi. Nếu lát nữa về con ăn nói chuyện. Mẹ xong chưa? Cái hai lúa này xong rồi. Con đi vào nhà đi nắng lắm. Con lấy luống đây. Thế chứ để Nó không. Chứ. Mệt thật đấy. Cái đứa này lúc thì dậy thì nó dậy ở nhà, có lúc làm việc thế này đi đâu biết này. Thật. Quá. Làm cứ ngồi. Ui, nóng quá. ngồi đây này. Ngồi đây quá. Thảo đi lâu chưa mẹ? À, đi lâu rồi. Biết nó đi làm gì? Từ sáng sớm này dậy về làm việc loanh quanh nhà. Sau là ra nó nói trước rồi bảo tí đi thì mang mà là cứ làm việc quay về nó không thấy nó rồi. Dạ. Không biết nó đi đâu. Sao cũng chỉ làm nhỉ? Chứ đi chợ đi Ở, làm ở cái đây gì? thì cùng nhau đi bóc mang đi bán mà có thấy đâu. Có chị như thế. Nói bao nhiêu lần cũng nghe đâu. Đi ra ngoài là đi đâu cũng có thấy đâu. Đang làm việc cứ làm việc làm bao nhiêu việc rồi mới quay việc thấy nó đâu. Đi đâu. Biết đâu cũng không nói à? Thấy nói đâu. Mẹ, hay là không cho cái Thảo ở đây nữa. Bây giờ ở đây thì chả có phép tắc gì cả. Thích đi thì đi, thích ở thì ở. Này sao nên? Mày cũng nghĩ như thế đấy con ạ. Nhưng mà nhớ đuổi nó đi ấy, cho nó không cho ở đây thì nữa lại còn 5 triệu tiền thì làm thế nào được. Còn 5 triệu tiền thì mẹ cũng thấy tiếc lắm chứ. Phải bán nó hộ làm được cái 5 triệu tiền đấy trả cho con đã. Con tính chắc chả có hy vọng gì đâu. Mình lấy lại số 5 triệu đấy thôi. Không hy vọng cái tiền đấy mẹ thấy tiếc lắm chứ. Hay là cứ bắt nó phải làm cái 5 triệu tiền trả con đã. Không thì chẳng nhẽ cho không nó à. Cho không nó mẹ tiếc lắm đấy. Bây giờ nói thế chứ bây giờ mẹ xem. Ở đây có thể làm đi kiếm được đồng nào đâu. Lúc bạn đi làm việc thì cứ đi đây đi đó, chả biết đi đâu. Rồi lúc về thì cứ bảo là không có tiền. Thế thì làm việc gì? Cứ làm được cái số 5 triệu đấy. Mà con nói cũng Mà đúng. có phải mỗi 5 triệu đấy đâu. Còn nợ người ta hàng năm 60 triệu ngoài nữa. Mà con nói đúng thật. Nhưng mà cho ở đây thì ăn nhiều nữa. Thì cái gì cũng muốn ăn. Làm thì cũng chịu làm. Nhưng mà không cho nó ở đây thì lấy đâu cái 5 triệu tiền. Con chẳng mất không à. Thì bảo biết thế. Nào được. Thôi, con mặc kệ mẹ với Thảo ấy. Thế làm gì thì làm ấy. Làm cái gì mẹ thì cũng muốn bảo nó đi hổ nhau kiếm tiền này chứ. Mà không chịu đi. Mà con ạ, hôm qua đấy, đi ra ngoài đấy.
Còn bảo người ta bảo người ta bảo đấy là vợ tương lai của con chứ. Gì? Nó ra ngoài nó bảo thế à? Còn cái 5 triệu tiền con chưa trả được, nó bảo đây là vợ tương lai của con. Mẹ bực trước mẹ nói xong là mẹ nói nói một phát nó con cấu mẹ đau như cái gì, con cấu mẹ không cho mẹ nói. Nó bảo người ta như thế, đi đâu cũng bảo nó vợ tương lai của con. Chứ mẹ lại ùa với nó rồi lại bắt đầu đi nói xấu con à? Nó đi bảo với cháu Linh ấy, nó đi rồi đòi cái thằng cháu Tiến ấy đòi tiền, đòi chia đất cho nó, Đòi tiền gì? cho cháu Linh. À, gì mẹ đưa Thảo đi gặp cái Linh á? Không phải, mẹ thì đi với nó đi đến nhà cháu Linh, xong là nó bắt cháu Linh phải đi đến nhà cháu Tiến đây, đi đòi nợ, đòi bảo chia tiền này, chia tài sản, chia các loại cho cháu Linh ấy. Nó bảo giờ cháu Linh ở đây ấy với hai mẹ con mình đấy, giờ mai nó khuyến rũ con, nó bảo thế. Cái chuyện đấy thì chỗ Tiến với Linh thì trước con có gặp Tiến con nói chuyện rồi. Tiến bảo từ từ để Tiến tính xem, bây giờ Tiến có đứa con thì để Tiến tính xem thế nào, mấy hôm Tiến để cho một ít tiền hoặc là để cho một lô đất gì đấy, thế nó thấy Tiến ở thế mà. Nhưng mà nói chung là nó cũng giỏi thật đấy. Giỏi Giỏi đấy, đi ra ngoài á, đi còn bảo cháu Tiến là phải chia đất chia ấy. Nó bảo cháu Tiến bảo không biết, nó không cho. Nó không cho con dọa con ra ngoài thì hô cả làng, mọi người về xem. Như thế là cháu Tiến mới đi kéo về, là quyết định nó chia được một mảnh đất rồi đấy. Nhưng mà nói người là ra ngoài nhiều, đi chơi nhiều, nó cũng cái mồm nó cũng giỏi. Thế Tiến chia trong một mảnh đất rồi. Ừ. Thế nó chia cho một mảnh đất ở đấy. Bảo nhà thì không biết chia thế nào. Bảo tiền bao giờ bán thì người ta chê rẻ, không bán được. Vì bán đắt thì lại không ai lấy. Nó bảo chỉ nghe cái nhà mình bổ đôi cho một bên không được. Nó nói thế, nó còn nói thế mà. Cái cho một mảnh đất thì nó cũng được. Cái được mảnh đất thì cũng được rồi. Sau này chỗ Linh với con của Linh còn có thể xoay sở được ít tiền nào thì từ căn nhà để đấy. Với lại từ đây thì trước con nói chuyện Tiến thì Tiến bảo là cũng đang suy nghĩ rồi, thì đợt đấy con khuyên rồi, thì chắc Tiến trước sau Tiến sẽ cho một thứ thôi, nhưng mà không chưa biết là cho cái gì. Nhưng Nhất mà Tiến bảo nếu mà bán được nhà Tiến cho ít tiền, nếu mà không được mà bây giờ bán nhà thì giờ liên quan đến cái người yêu của Tiến thì sẽ khó. Thì Tiến bảo là nếu mà cô ấy thì nó có mảnh đất ở bên kia sao ấy, nó bảo thế, là nếu không ấy thì cái mảnh đất đấy thì còn người yêu của Tiến thì cũng chưa biết đâu, cho nên thì chắc nó cho được mảnh đấy. Chứ còn nói chuyện với Tiến thế thì Tiến bảo thế. nhưng mà lúc đầu ấy nó cũng không cho đâu nhá, càng càng không cho đấy. Nhưng mà cái Thảo này cũng giỏi đấy, nó nói được. Nói Tiến phải thua nó mà, cho Tiến này. Nó bảo gọi công an, bảo mới gọi tôi cũng không sợ. Nó làm được đấy. Cái chuyện đấy thì hôm qua con thấy Thảo bảo là chỉ có Linh thì cứ để nó lo cho, phải thế. Hóa ra là nó đưa Linh đi trên đấy xong gặp Tiến à? Gặp mẹ không lên đấy à? Mà qua mình cũng đi. Nó thế hôm qua nó nói như thế mà hôm nay nó đang đi hái rau rồi bỏ rau ấy. Bỏ rau nó hỏi nhà Linh ở đâu. Bảo mẹ đưa đi. Thế thì mẹ mới đưa đi. Đưa đi đến nhà Linh thì bắt Linh nó lên trên nhà cháu Tiến. Thì nó làm nhưng mà không sao đâu con ạ. Nó Chắc cũng, cả mẹ cũng lên trên đấy để làm om mẹ sòm cũng lên lên à? mà, nhưng mà mẹ không nói câu nào đâu. Nó không biết nói, nó cũng không liên quan đến mẹ đâu con ạ. Thế từ trước mẹ lần nào lên gặp Tiến thì cứ om sòm lên. Không, Lên đấy thì lên nói chuyện đàng hoàng nhé. Còn lên om sòm lên lúc lại ảnh hưởng đến bọn con đấy. Lần này không liên quan đến mẹ đâu. Nó cũng giảm trước rồi. Bảo mẹ cứ đi theo nó thôi. Nó đi đòi tí công bằng cho cháu Linh bảo thế. Đấy là Nó Thảo cũng vẫn làm. đi đòi quyền lợi cho Linh gì. Nó cũng nói tốt thôi, nhưng mà nó nói càng với cháu Tiến thôi, nhưng mà cháu Tiến còn sợ nó mà. Thôi thế cũng được thôi. Nếu được một mảnh đất ở đấy cũng được. Vì mảnh đất đấy thấy trước thế ấy Tiến nói có bảo cũng khá rộng, cũng khá dài, thì chắc ở đấy sau này
có thể đủ cũng được rồi. Cái đợt này Nhưng mà còn chú Linh, mẹ biết chú Linh ở chỗ nào ấy? nó thì ở cái lều nhất lều của ai, nó bé bé nhưng mà họ cũng làm đẹp lắm. Đấy à? Ừ. Thế bây giờ Linh hai mẹ con nó ở đấy à? Vâng. Nó bảo không có ai ở đấy, xong nó hỏi trong làng họ nó cho ở đấy. Hỏi người ta chứ. Chắc hỏi rồi, đi mẹ đi tìm mãi mới thấy gặp nó đang đi, thế là bảo đi trong làng đi xin nước xin ấy về đấy, xong là mới gặp nó mình hỏi hết rồi. Nó bảo cái nhà thì không phải lo nữa, họ nó không ở đến đâu, cho cháu ở đấy mà. Nhà này có rộng ấy không? Hay là chỉ cái lắn cái lều của họ thôi? Thấy ơi cũng làm đẹp mà, một cái nền nó cũng làm nền hết rồi, xong đoàn nó nền đoàn thấy là cái giường rộng nó cũng được. À thế à? Vâng, hai người con ở cũng được. Nhưng mà con cháu Linh ở cái nhà đấy cháu không ở được lâu đâu, cháu ở mấy ngày, ở tạm thời mấy ngày thôi. Mẹ cũng bảo rồi và cháu hai mẹ con ở đấy mẹ thấy thương thì bảo cháu Linh rồi là theo bác về ở với bác, mẹ con ở đấy. Chú Linh bảo sao? Nhưng mà Linh nó bảo bảo như thế nào? ngại quá không về. Ngại. Ừ. Nó ở một thời gian mấy hôm đấy xem đã tình hình thế nào đã nhỉ thế. Bây giờ có tình hình thế nào nữa, có cái gì nữa đâu. Bây giờ bảo về bên mẹ đẻ thì mẹ đẻ bảo không cho ở. Giờ về nước Tiến thì hai người ly hôn rồi về để gì. Thế bây giờ Cứ ở tình hình nó ở đấy thôi, ở cái nhà đấy đấy, tạm mấy hôm mà thế không biết có cho ở lâu không. Tạm mấy hôm thì có giải quyết được cái vấn đề gì không? Với lại bây giờ ấy, có mỗi hai mẹ con thì khác ở đấy thì sao ở được nên, sao ở được. Bây giờ Linh thì còn phải đi làm nữa thì mới có tiền để nuôi con nuôi cái chứ. Bây giờ thì con thì nhỏ nữa, giờ làm kiểu gì được. Bây giờ ở thì chắc cũng không đi làm được đâu, còn nhà trông cái đứa bé này không có ai. Nếu ở chung thì đông người, có người hộ lá trông chứ. Thế nhưng mà mẹ đi ra đấy gặp Linh, mẹ có đưa ít tiền nào cho Linh mua đồ ăn gì đấy không đấy? Không thì mỗi hai mẹ con lấy cái gì ăn? Mẹ có đưa đâu, mẹ không được đưa tiền cho đâu. Nhưng mà lúc đi ấy, đi làm thì mẹ có quên, có nhớ có mang tiền đâu, không có tiền cho cháu Linh đâu. Mẹ đi không lại có tiền đâu, có cho đâu. Nhưng mà mấy hôm trước ấy, mẹ cũng giản máy rồi. Hôm qua đi mẹ cũng giản rồi. Nếu cháu một mình ở đấy thì không được thì ở với bác hai mẹ con. Xong có gì thì còn hai mẹ con giúp đỡ. Nhưng mà lúc nào cũng câu nào cũng bảo ngày quá không về, cứ tạm thời ở đây đã. Con nói mãi nó cũng không bảo không về đâu. Bây giờ hôm qua ấy, có cái Thảo đấy, chắc cái Thảo cũng dọa nó đấy, con dọa nó không dám về đâu. Nó bảo lúc nào cũng bảo đây thì đông người rồi, thế này thì nó không dám về đây đâu. Thế Thảo nói thế thật à? Nói thế, bảo đây đông người nữa. Còn cái Thảo thì nó nói thế, bảo đôi đây đông người nữa. Còn cái gì cũng mua ăn nữa thì bảo đông người nó ở đây nó không được đâu, nó còn không cho ở đây. Nó ở đây ấy sợ mà may nó tán tình con ấy Gì? thì nó Thảo có nói thế cơ à? Sợ cái Thảo nó nói thế, bảo sợ mai ở đây lâu nó tán con, xong nó sợ nó tranh con nó không được. Nhưng mà con nó nói bảo đằng nào cũng lúc câu cái nào cũng nói bảo đấy là vợ tương lai của hàng, lúc nào cũng nói thế cơ mà. Cái Thảo ấy Sao mẹ không bảo là đứng nghe cái mồm của cái Thảo ấy đi, chịu luôn đấy. mẹ bảo rồi, Gì cũng nói được. mẹ Với cũng nói lại rồi. Linh thì con có phải là ấy đâu, con cảm thấy bạn Tiến đối xử như thế đối với cháu Linh hai mẹ con thì con thấy thương thì mình bảo là về để ở thôi chứ còn có ý đồ gì đâu. Đấy mẹ chẳng nói thế, mẹ đã nói bảo có phải cái gì nó về ở đây nó có tranh cái gì đâu, nó về mình thấy thương thì đưa hai mẹ con ở đây. Nó bảo không được, đây đông người lắm rồi, ở đây mày chắc chắn là nó tranh con rồi, nó nói thế chứ. Thì cái Thảo này kệ nó đi. Nghe được cái mồm của cái Thảo đó. Đây, hôm qua đi ấy, hôm trước ấy,
cũng thế. Nó bảo đi hù cháu Linh là đi đòi đất đòi ấy đấy, nó sợ nó ở với mình thì tán tình con đấy, nó mới đi hù đòi đất đòi chia tài sản này cho cháu Linh ở đây. Câu nào cũng nói là sợ nó ở đây nó tán tình con đấy, nó tranh con đấy. Con chịu Thảo cùng với mẹ đấy, con chả hiểu là tính có hai người nữa. Thôi bây giờ ấy, tốt nhất bây giờ hiện tại thì cháu Linh hai mẹ con ở đấy thì cũng không an toàn đâu. Bây giờ ấy, tốt nhất thì giờ hãy khuyên cháu Linh với đây ở tạm với mình thời gian đã, rồi để xem cái nào, con xem có chỗ nào bán cái ngôi nhà nào đấy không thì mình tìm mình mua, hoặc là đi dựng ở chỗ đất Tiến cho đấy để cho hai mẹ con sau này ở đấy. Nhưng mà mẹ cũng khuyên lắm rồi, nó khuyên nó có về đâu. Thì mẹ thì khuyên như thế, thì cái Thảo thì bảo như thế kia thì mẹ thử nghĩ xem, như mẹ như thế thì mẹ có dám đi ở nhà người ta không? Bây giờ ai con gặp cái Thảo con phải nói chứ cái Thảo một trận được. Cái Thảo toàn nói lung tung thôi mà, nhưng mà mẹ cũng nó nói lung tung, mẹ cũng nói suốt rồi, mà nói như thế cũng được đâu. Đây có phải vợ của con trai tôi đâu, tôi đã nói thế rồi, nó vẫn cố tình câu nào cũng bảo đừng nói. Đấy là tương lai của nhà hàng. Nào cũng vác con ra để mà nói xấu, nói tang tình. Con cũng định bảo cháu Linh hai mẹ con ở với mình đấy á. Vâng. Nếu bảo được cháu Linh ở với mình thì thì mẹ thích lắm rồi đấy. Mẹ thích cháu Linh mà. Ở đây nó có bạn vui, có đứa cháu nữa, mẹ thích lắm. Nhưng mà hôm qua kia mẹ cũng đi khuyên mãi nó không về. Ở đây mà nó không về. Thế thì để con ra ngoài đấy thì con nói chuyện với Linh xem thế nào đã. Chứ bây giờ mẹ thì bảo về đây, Thảo thì bảo là không cho về. Thế này thì ai dám về. Thế thì bây giờ Linh ở chỗ nào mẹ? Bây giờ con đi tìm cháu Linh á. Ngoài kia, cái chỗ đi có một cái đường đi rẽ lên trên cái khu keo ấy. Thế giờ biết ở đấy đâu? Còn hay là mẹ ấy xong mẹ dẫn con đi ra đấy con nói chuyện với Linh xem nào. Thế thì cũng được, mẹ đi theo cũng được. Rồi đi. Thế mẹ đưa con đi. Đi đâu là đi đâu, ra ngoài đâu nha, bận lắm. Thế cho ra đây một tí thôi nhá. Ui dồi, đau chân đấy, đau chân đấy, đau chân đấy. Đau chân đây. Này quá, ở tạm đây cũng được. Bây giờ mình phải kiếm tiền để lấy một khoản tiền để làm cái nhà nho nhỏ. Anh Tiến cho mình đất bây giờ mình chỉ cần đi kiếm tiền để làm một cái nhà nhỏ để hai mẹ con ở là được rồi nhỉ. Hãy mẹ con mình cố gắng nha. Để con vất vả rồi. Cố gắng chịu khó đi theo mẹ nha. Bây giờ chỉ có hai mẹ con mình thôi. Hai mẹ con mình phải nương tựa vào nhau nhá. Sau này con không có bố thì cũng vất vả nhiều đấy. Không có ai hộ mẹ kiếm tiền đâu. Biết chưa? Con phải ngoan nha. Phải ngoan nha. Để mẹ đi kiếm tiền nha. Không có bố hộ mẹ là mẹ vất vả lắm đây. Chỉ có hai mẹ con mình thôi nha. Chắc là ngày mai mẹ sẽ cõng con đi tìm công việc gì đấy để làm, để kiếm tiền mua thức ăn.
mai con sẽ phải vất vả đi theo mẹ đấy, biết chưa? Con phải ngoan nha. Nếu mà không đi thì cũng không có tiền để mấy đứa tích góp làm một căn nhà nhỏ. Con cố gắng chịu khó đi theo mẹ nhá. Ui. Bà. Kìa, kìa, kìa. Đấy, ở đây chỉ có hai mẹ con mình thôi. Nếu mà có việc gì chắc cũng phải đi xa lắm mới có người giúp hai mẹ con mình được. Con phải mạnh khỏe nha, không được bị làm sao nha, biết chưa? Ở ngoài này như kiểu trời sắp mưa thì gió, sợ con ốm, mẹ con mình đi vào nhà đi. Đây, chơi nha. Đi đâu chơi đây? Kiếm cái gì làm được nhỉ? Chắc mấy đứa mình chắc mấy đứa mình đi mua mấy con gà về để mình nuôi thôi. Chứ ở đây không nuôi gà thì cũng thấy phí quá, đất cũng rộng mà. Nhé. Nhưng mà đây là đất của người ta mà mình lại quên mất. Thôi, để bao giờ mình kiếm tiền mình góp về tiền về nào để ở cái mảnh đất kia rồi mình mua gà mua lợn về nuôi sau. Nè con nè, không ngồi xuống đâu, bắn lắm. Alo, thế Linh hai mẹ con khác ở chỗ này à? Nhưng mà khuất đấy chứ nhỉ, có nhà nào ở gần đấy đâu? Khu này có nhà đâu. Có một cái lều này cả. Ôi, cái lều đây mà mày đi tìm mắt mới thấy. Lều để họ chăn gà hay là lều họ ở nhà ở đấy? Chắc nhà họ nuôi gà nuôi ấy thì họ đây thôi. Thế chỗ này chắc họ nuôi gà thôi. Đấy, nuôi gà đấy. Em nhá. Anh với bác lên đây có việc gì hả? Hai con. Đây cỏ này, đây có. Thế em, hai mẹ con ở đây à? Vâng, hai mẹ con em khác ở đây. Thế khu vực này có nhà ở cạnh gần đây à? Có nhưng mà ở mãi bên kia cơ anh ạ. À, chắc chắn bên kia đó. Vâng, bên trắng bên kia. Em ở đây thì cũng không có ai ở gần mấy đâu. Hai mẹ con ở đây không sợ? Bây giờ sợ thì hai mẹ con em cũng phải ở với anh. Bây giờ nếu mà không ở thì hai mẹ con em biết đi đâu rồi bây giờ. Bây giờ chỉ có em hỏi mãi người dân đi theo đường ấy, người ta mới chỉ cho em có cái lều ở đây bỏ hoang không có ai ở. Thế là em mới về đây về ở. Vâng. Thế em đã gặp người nhà của họ hỏi người ta thôi? Em chưa thấy chủ họ lên đây, nhưng mà em bảo là nếu mà chủ họ lên đây thì em xin ở, mà người dân bảo là chủ của họ ít khi lên đây lắm, nên là thôi bảo em cứ ở đây tạm đi. Thế là em ở tạm. Thế ý là họ thỉnh thoảng họ cũng mới lên nữa hả? Vâng, thỉnh thoảng họ mới lên, nhưng mà chắc là lâu lắm, mấy tháng mới lên một lần. Vâng. Nhưng mà bây giờ ấy, anh cũng xuống đây với mẹ xuống đây nói chuyện với em. Bây giờ thì cái em với con ấy chúng khác ở đây với lại chỗ anh khuất nữa. Giờ có mỗi hai mẹ con thì ở đây thì cũng nguy hiểm lắm. Anh là mà xuống đây để xem nào, bảo em với con đi xin anh ở một thời gian. Em thôi anh ạ, em ở đấy cũng được lâu rồi mà, với cả phiền anh với lại bác. Bây giờ có cả chị Thảo ở đấy nữa thì cũng không tiện em ở đấy, nên là thôi. Anh cũng thấy mẹ anh kể bảo làm chỗ Thảo ấy, thì cũng bảo là Thảo
Thảo thì có gì phiền đâu. người yêu của anh à, đúng không? Vâng, Thảo có nói với em như vậy à? vâng ạ. Thật ra ấy, chỗ Thảo thì anh với Thảo thì chẳng có quan hệ gì đâu. Như trước anh có nói với em ấy, chẳng qua thì lúc thanh niên ấy thì anh cũng nhớ thì cũng có được một đứa con thì anh cũng gọi là như vậy thôi. Vâng, Chứ thật ra là anh cũng không thích về chuyện của không thích cái Thảo đâu. vâng, Đấy cho nên Thảo đôi lúc thì nói chuyện với em thì chắc để nói sắc với em thì cho nên em mới không ở trên đấy. Nhưng mà bây giờ chỗ Thảo thì chắc Thảo nói gì ấy, em cũng được chấp. Vì Thảo là con người nó đôi lúc kiểu đánh đá lắm, vâng, còn nói này nói nọ thôi, xong là đôi lúc kích này kích nọ người ta ấy. vâng, Cho nên thì chắc chắn Thảo cũng đã nói em thì chắc chắn em cũng mới không ở đấy, chắc anh sẽ biết là như vậy. Nhưng mà hôm nay thì anh xuống đây để xem bây giờ hai mẹ con ở thế này thì cũng thấy khá là nguy hiểm, cho nên lo sao em với con ở trên chỗ nhà anh kia ở. thôi anh ạ. Em ở cái lều này thì em thấy nó cũng chắc chắn mà, cột các thứ được làm bằng bê tông, người ta cũng xây bằng bê tông các thứ nữa. Em thấy mưa gió thì cái lều này không lo đâu, lều này ở tốt nên là thôi chắc là em không về với anh bác được, nên là anh với bác thông cảm cho hai mẹ con em quyết định là ở đây rồi anh ạ. Em nói mẹ cũng khuyên mãi rồi, con bảo mẹ cũng khuyên, mẹ không khuyên mãi cháu này rồi, bảo đi ở với hai mẹ con, không thì cháu ở đây nguy hiểm lắm, là con ốm thế nào thì một mình, thì đi ở với các bác với con thì còn có người chăm lo cho cháu. Đúng rồi đấy em ạ. Bây giờ em không nghĩ cho mình, em phải nghĩ cho con mình chứ. Bây giờ thứ nhất con còn nhỏ nữa, giờ con như con em bây giờ đã biết cái gì đâu. Chẳng may ví dụ ốm đau thì đấy thì lúc đấy thì ở đây thì để vắng rồi, thì lúc đấy em không muốn nhờ ai thì cũng đã khó rồi. Em thì cũng cảm ơn ý tốt của anh, nhưng mà em cũng ngại phần chị Thảo, tại vì em đi ở đấy thì em cũng sợ là chị Thảo sẽ nghĩ là em thích anh hay là có ý gì đấy với anh, nên là em cũng ngại việc đấy, với cả chỗ của anh Tiến với lại người yêu anh Tiến nữa. Lâu lâu anh Tiến với người yêu anh Tiến lại lên đấy gây sự, nên là em thấy phiền lắm, nên là thôi em chắc vẫn ở đây thôi anh ạ. Cái chuyện số Tiến nếu mà có lên trên đấy thì không phải lo đâu em ạ. Nhưng mà bây giờ mà em cũng đã ly hôn rồi thì bây giờ chỗ Tiến cũng chẳng có cớ nào mà lên trên đấy để làm gì đâu. Còn chỗ cái Thảo đấy thì hôm nay cũng không ở nhà. Nếu mà hôm nay ở nhà ấy, thì anh nói chuyện với Thảo rồi, mà thế mà anh bảo là Thảo chả biết ngày nào lúc thì ở lúc thì không ở, và chả biết đi đâu rồi. Thì anh cũng thấy mẹ anh kể chỗ Thảo cũng nói em với em ấy, như này em nói là như thế, cũng thấy mẹ anh kể rồi. Nên là còn chỗ Thảo ấy thì nó cũng bị ở nhờ nhà anh thôi em ạ, chứ đấy không phải là nhà của Thảo đâu. Vâng, Cho nên em không cần phải suy nghĩ nhiều về những chuyện đấy đâu. vâng, Ừm, bây giờ mà em cứ suy nghĩ như vậy thì cũng cũng đúng thôi, nhưng mà như thế thì bây giờ em khác ở đây thì cũng không hẳn là tốt. Hay là em suy nghĩ lại đi, nên ở trên anh đến một thời gian gì đấy, sau là anh sẽ tìm xem ở chỗ nào đấy ở quanh quanh khu vực đấy xem có cái nhà nào không, anh thuê để cho hai mẹ con em ở. thôi anh ạ. Hôm qua thì cũng may là có chị Thảo giúp em lấy lại với anh Tiến được một mảnh đất nho nhỏ rồi. Bây giờ hai mẹ con em ở đây, xong rồi mấy nữa em có việc gì thì em dìu con đi làm, xong rồi em sẽ tích góp tiền làm nhà ở chỗ mảnh đất anh Tiến cho đấy, xong rồi hai mẹ con em sẽ ở đấy. Mà bây giờ thì hai mẹ con em vẫn chưa tìm được việc làm, em đang định là ngày mai dìu con đi làm, em có việc gì làm thì người ta thuê gì thì mình làm đấy. Thôi thế này sao được em, con em còn nhỏ này, em không đi làm được đâu. Với lại bây giờ em còn cõng con nhỏ đi làm ấy thì người ta chẳng không nhận đâu, cho nên em không thể đi làm như thế được. Giờ ấy ít nhất nếu mà em muốn đi làm kiếm tiền ấy thì em hãy đi bên nhà anh ở đi, bên ở sau là em
hắn đi tìm việc gì làm đấy, hoặc là ở đấy thì thỉnh thoảng mẹ anh có đi tìm măng hay gì đấy đi làm thì em đi theo mẹ anh đi làm luôn, đi bắt đi kiếm cái đấy cũng kiếm được nhiều tiền đấy. Vâng. Bây giờ em có con nhỏ này không đi được, với lại nếu mà em đi làm ấy, thì để cò để cho mẹ anh trông thì em mới đi làm được. Đấy cháu ạ, con trai nói đúng đấy. Là- Bác không thể khuyên mãi thì cháu cứ bảo không đi, nhưng mà cháu cứ ở như thế này thì một mình thì cũng có ai trông thằng cò nữa, còn đi kiếm cái gì tiền ạ, có đi làm việc được đâu. Con đi thì chắc chắn là họ không nhận rồi, con đi vào rừng thì lại muối nhiều, con nó không làm được đâu. Trước cháu cũng bị con đi làm suốt mà không sao đâu bác ạ. Với cả cháu bị con đi thì vẫn làm được việc bình thường, chỉ mỗi tội là có em bé ở trên lưng hơi nặng thôi. Mà không sao, bởi vì bây giờ phải kiếm tiền thì hai mẹ con em phải chấp nhận vất vả một chút. Nhưng mà thôi em, anh với bác cũng không cần phải lo về vấn đề em ở đây làm sao đâu. Nếu mà có việc gì thì em chạy đến nhờ anh với bác được mà. Nhưng mà em giờ em sẽ ở đây thì em cõng con để làm thì thế là rất là vất. Vậy thứ nhất, thứ hai giờ em bảo là em lấy được một ô đất ở trên đấy rồi thì bây giờ em muốn làm nhà thì em cũng phải cần một số tiền cũng khá là lớn thì mới làm được một ngôi nhà. Thế thì bây giờ em mà có con đi làm thì em kiếm kiểu gì được, lúc nào mới đủ. Bây giờ thì chắc là cũng tích góp dần dần thôi anh ạ. Nếu mà ở đấy thì hai mẹ con em ở một cái nhà bé bé thôi. Thì em thì định chặt cây tre với lại lá cọ về làm ấy. Nên là chi phí nó cũng sẽ bớt đi rất là nhiều. Nên là sẽ không cần số tiền lớn quá đâu. Cho nên là hai mẹ con em chỉ cần đi làm một thời gian chắc là cũng đủ cái số tiền để làm cái nhà bé bé đấy rồi. Anh biết rồi, nhưng mà bây giờ làm cái nhà bé thì thứ nhất mình còn đi chặt cây chặt que nữa. Với lại em có con nhỏ này, kể cả làm cũng không, một mình em cũng sẽ không làm được. Vâng. Vậy làm một căn nhà xong thì mình còn phải sắm ít đồ, chăn màn chiếu, nói chung cũng nhiều thứ lắm. Một thứ một ít thì tính ra nó cũng nhiều tiền đấy. Nhưng mà bây giờ em ở đây thì cũng bất tiện lắm. Thôi hay là em theo anh về trên nhà anh ấy ở đi. Chứ bà lúc nào ấy, lúc nào em đi làm ấy thì em có thể để con cho mẹ anh trông rồi em đi làm, hoặc là thay phiên nhau đi làm. Lúc mẹ anh đi làm thì em ở nhà trông, thì ví dụ em đi làm 1-2 ngày đấy rồi cho mẹ anh trông 1-2 ngày đấy. Nếu mà hôm nào ấy, anh đừng nghỉ, anh không đi làm ấy, thì anh sẽ ở nhà anh trông con hộ em, rồi em với mẹ anh đi làm. Thế thì hai người cùng nhau đi làm thì nó sẽ tốt hơn. Mà em vẫn thấy ngại lắm anh ạ. Có gì ngại đâu mà lúc nào cũng bảo ngại cháu. Con trai nó bảo thế thì nghe lời con trai đi. Đấy, cháu không phải ngại kết thảo đâu. Không phải ngại kết thảo đâu, không phải kết thảo là có gì đâu, toàn là đi chơi ra ngoài, đi chơi suốt thôi. Đi chơi đi kiếm tiền mà có cái gì tiền đâu. Đi chơi ra ngoài nó ngớ lại quay về thì lại ở đấy thôi, không có chỗ ở thì ở thôi. Cháu không phải ngại luôn. Nó ở đấy thì nó cũng có phải là cái gì đó nó nói cho cháu thì nói thế thôi, nói bảo sợ cháu với con trai nó làm thế, nó không cho cháu ở đấy thôi. Bây giờ cháu không phải lo đâu, còn bác ở đấy thì không phải sợ, không phải là vợ của con trai bác đâu, nó nói thế thôi. Vâng. Đúng đấy, mẹ anh nói thế rồi, em không cần suy nghĩ nữa đâu. Giờ Nó- em cứ dọn đồ đạc không đi về trên của anh để ở đi. Chứ bây giờ anh thấy em ở đây cũng không hẳn là ổn đâu. Cháu cũng không phải bận tâm với cái Thảo đâu. Nói kiểu bồm nó cứ nói thế thôi. Lúc nào cũng bảo vợ tương lai, có cái gì vợ tương lai đâu, con trai con ghét như cái gì. Vâng. Cháu không phải lo đâu, chủ yếu là hai mẹ con thôi. Bây giờ bác cháu này, cháu cứ dọn đồ đi ở với bác đi. Không phải ngại đâu, cái Thảo là không có phải người nhà đâu. Thôi em ạ, không nói nhiều nữa. Giờ em đi dọn đồ xong là theo bảo anh đi trên đấy ở đi. Em thấy nhà anh với bác lắm, vất vả cho anh với bác nữa. Em ở đây hai mẹ con em tự chạy vậy được anh ạ. Nên là Có gì đâu Có mà gì ngại. ngại đâu mà.
nhà anh ấy, nói chung thì cũng không khá giả gì, nhưng mà lo cho mọi người ăn uống thì vẫn thoải mái thôi, cho nên em không cần phải suy nghĩ gì đâu. Thôi hay là em đi dọn đồ đi. Đi dọn đồ với bác đi, thì ở với bác đi. Thôi, Hay là đi con ở với bác dọn đồ đi, anh bế cho. ở đây cũng À, người ta đúng thì rồi. lúc nào người ta về thì lại cũng cho ở cũng khổ lắm. À, Thế à. nhưng mà cháu đi đấy vẫn sợ anh với bác vất vả ấy. Không không có gì vất vả đâu, chỉ yếu là cái nhà đấy thì khổ một tí thế thôi, Mẹ còn vất vả có cái gì vất vả đâu. ông đi chơi đi. Thoải mái ở đấy, còn bác hộ trông cháu nè. Em dọn đồ không đi nhé. Thế, Vâng. thế thì đi lấy đồ đi, dọn đồ xong Bây đi. giờ cháu vào lấy đồ xong rồi cháu với bác. Em ngủ phải không? Thì ba cháu ngủ nhé. Chị Hằng ngủ nhé. Ơi, thương quá nhỉ. Được chay như gì nhỉ? Chơi đi, xem cái ở đâu ấy nhỉ? Ở đâu ấy? Đi chơi á? Đi không? Chơi nhỉ? Đi chơi trước đi. Ở dưới chờ mẹ đi nhỉ? Chắc là hết đồ rồi bác ạ. Vâng. Bác đóng cửa giúp cháu với nhé. Vâng. Đấy, cháu cứ ở với bác đi, không phải lo đâu. Bây giờ đấy con trai ở dưới chơi không?